Nhóm Đinh Thập Tự mến chào quý ông bà và anh chị em. Xin mời mọi người nhấn nút đăng ký kênh để theo dõi những video mới đến từ chúng con. Từ khi đến định cư tại Hoa Kỳ đến nay, tôi đã đọc rất nhiều Người San Đức Mẹ Hằng Cứu Giúp xuất bản ở Long Beach. Đặc biệt, liên tiếp trong những số báo gần đây đã tường thuật những phép lạ mà Chúa đã dùng cha Francisco Trương Biểu Diệp để ban cho những ai cầu xin với Ngài, không phân biệt tôn giáo, thành phần trong xã hội. Qua những tấm ảnh, bảng tạ ơn cha được in bìa phía sau Người San Đức Mẹ Hằng Cứu Giúp đã làm cho tôi liên tưởng đến một phép lạ mà cha Francisco Diệp đã cứu bà Quang, người hàng xóm cùng một xứ đạo với gia đình tôi, thoát khỏi tử thần vì mắc bệnh uốn ván. Sở dĩ gia đình tôi được biết thánh danh cha Francisco Trương Biểu Diệp do tôi cùng vợ con đã đến thăm cha Đa Minh Nguyễn Đính, chánh xứ Bình Lâm. Trước khi chia tay, gia đình chúng tôi đã chụp chung với Ngài một vài tấm hình lưu niệm. Sau đó, Ngài liền rút từ trong cặp một tấm di ảnh của cha Francisco Trương Biểu Diệp trao tặng tôi làm báu vật kỷ niệm và nói: khi nào ông bà và các cháu muốn xin điều gì thì chỉ đọc một kinh lạy cha, một kinh kính mừng và câu: chúng con cậy vì danh Chúa nhân từ cho linh hồn thầy Francisco Trương Biểu Diệp. Trong lúc đó, cạnh nhà tôi có bà Quang đã được đưa vào bệnh viện Sài Gòn cấp cứu vì chứng bệnh uốn ván. Bệnh tình rất nguy kịch, chính con rể bà ta từ bệnh viện về cho hay. Bác sĩ đã mổ ở cổ họng để cho thở bằng oxy. Chính bác sĩ điều trị còn cho biết chỉ có phép lạ mới chữa nổi bệnh này thôi. Giờ đây, anh hãy về báo cho gia đình chuẩn bị nhà cửa để ngày mai đưa xác bà về lo mai táng. Hay tin như vậy, vợ chồng tôi liền quỳ trước di ảnh cha Diệp và khấn xin Ngài cứu giúp, đồng thời kêu gọi những thân nhân của bà Quang cùng hợp ý cầu nguyện với cha Diệp. Sáng hôm sau, như lời bác sĩ dặn, ông Quang cùng con rể đến bệnh viện Sài Gòn để nhận xác, thì bác sĩ điều trị cho hay bệnh tình bà ta có hy vọng được cứu sống, nội trong 3 ngày sẽ biết rõ. Quả thật, những ngày sau đó, bệnh tình bà Quang ngày càng thuyên giảm cho đến khi xuất viện thì gia đình chúng tôi đã lên đường qua Mỹ. Sau một thời gian tôi đã gửi thư hỏi thăm con cháu ở quê nhà thì được biết bà Quang đã khỏe mạnh bình thường. Do đó tôi khẳng định nếu không có phép lạ của cha Diệp thì bà Quang không thể nào thoát khỏi tử thần được vì bệnh tình quá ngặt nghèo, 99,9% chết thôi. Hôm nay, mặc dù đã trên 3 năm qua, nhưng tôi vẫn còn ghi nhớ đầy đủ chi tiết phép lạ nhãn tiền mà cha Francisco Trương Biểu Diệp đã cứu sống bà Quang. Không những để làm chứng nhân, hầu vinh danh Chúa nơi trần thế, mà còn khuyến khích mọi người hãy thành khẩn chạy đến khấn xin với cha Francisco Trương Biểu Diệp khi gặp tai ương khốn khó, chắc chắn sẽ được toại nguyện. Người tường thuật và cũng là nhân chứng, Nguyễn Văn Châu. Kính thưa cộng đoàn, hiện nay tuy giáo hội Công giáo chưa tuyên thánh cho cha Trương Biểu Diệp, nhưng trong lòng nhiều tín hữu Công giáo, kể cả một số người thuộc các tôn giáo khác, đã coi cha như một vị thánh, vì rất nhiều người khẩn xin với Ngài và được Ngài ban cho như ý. Tại các nhà thờ Công giáo trong nước, rất nhiều giáo dân xin lễ tạ ơn Ngài. Đặc biệt, nhiều người không phải tín đồ Thiên Chúa giáo cũng rất kính mến, tin tưởng ở Ngài. Những tấm bảng tạ ơn cha Francisco Trương Biểu Diệp được gắn trên tường trong căn phòng nguyện tại nhà thờ Tắc Sậy nhiều không biết bao nhiêu mà kể. Được biết, ở bên Mỹ, cụ Gioan Bautista Võ Hữu Hạnh, một nhà văn lớn tuổi đã sáng lập Hội những người con của cha Trương Biểu Diệp. Theo cụ, cha Trương Biểu Diệp đã ban phép lạ cho nhiều người, cả lương cũng như giáo. Sau đây là một số chuyện về các phép lạ đó. Bởi vậy, tiếng tăm về Ngài ngày càng lừng lẫy. Chuyện gia đình ông Lâm ở Lâm Đồng, Đà Lạt. Ông bà Lâm không phải tín đồ Thiên Chúa giáo và chuyện này đã diễn ra trên chính bản thân bà, được ông Lâm kể cho ông Ngọc Quang nghe. Ông Ngọc Quang ghi lại trên tập san Đức Mẹ Hằng Cứu Giúp do cụ Võ Hữu Hạnh chủ trương. Bà Lâm bị bệnh viêm ruột và đau dạ dày từ lâu. Bệnh đã trở thành vô phương cứu chữa. Bác sĩ tại các bệnh viện ở Sài Gòn đều bó tay. Ông Lâm đành đưa vợ từ Sài Gòn về Lâm Đồng để bà sống những ngày cuối cùng của mình.
Giữa lúc gia đình vừa đưa bà Lâm về tới nhà thì có một vị khách đi đường xa, xe bị hư. Trong khi chờ tài xế sửa, ghé vào thăm. Khách là một người cao lớn, khỏe mạnh, gương mặt chữ điển, hàm râu cánh én, vẻ người phúc hậu với bộ áo trùm đen của linh mục. Ông Lâm vốn tính tình hiền lành, thường rất tôn trọng các vị tu hành dù lương hay giáo. Mặc dầu nhà đang bận rộn vì vợ bệnh nặng, nhưng ông cũng lịch sự tiếp đón khách. Vị linh mục tinh ý hỏi tại sao nét mặt của gia chủ có vẻ buồn rầu. Ông Lâm nói thật là vợ bệnh nặng mới đưa từ Sài Gòn về nhà chờ chết. Vị linh mục nói rằng lúc trước mình cũng bị bệnh nặng như vậy, nhờ một ông bác sĩ tên Hữu cho uống loại thuốc này khỏi bệnh, bây giờ còn dư lại mấy viên. Cha lấy trong túi áo ra 3 viên thuốc trao cho ông Lâm và dặn chiều cho bà uống 1 viên, tối lúc 10 giờ 1 viên và sáng hôm sau 1 viên nữa, thế nào cũng khỏi. Ông Lâm tuy không tin lắm, nhưng trong lúc tuyệt vọng ai bảo sao cũng đành nghe vậy. Giữa lúc ấy, người tài xế vào, thưa xe đã sửa xong. Vị linh mục bèn từ giã chủ nhà ra đi. Chủ nhà cảm ơn cha và hỏi cho biết cha ở đâu. Vị linh mục nói mình trông coi xứ đạo Tắc Sậy, tỉnh Bạc Liêu. Sau khi uống viên thuốc thứ nhất vài giờ, bà Lâm cảm thấy bớt đau, trong mình dễ chịu, biết đói và thèm ăn, ngủ ngon. Buổi tối khoảng chừng 10 giờ, tự nhiên bà thức giấc và nhớ lời cha dặn, bèn uống thêm viên thuốc thứ hai. Sáng hôm sau thức dậy, bà thấy trong người khỏe khoắn, không còn mệt mỏi và đau đớn như trước. Bà sung sướng báo tin cho chồng hay. Ông Lâm mừng quá, bèn đem viên thuốc còn lại đến các tiệm để làm mẫu, mua thêm cho chắc ăn. Nhưng ông đi khắp nơi, kể cả các tiệm thuốc Tây lẫn thuốc Bắc, xong chẳng ai biết đó là thuốc gì. Ông đành trở về, cho bà uống nốt viên còn lại và định có dịp sẽ xuống Minh Hải thăm cha và nhờ cha nói với ông bác sĩ Hữu bán thêm giúp. Muốn đi từ Lâm Đồng xuống Cà Mau thì phải về Sài Gòn, xuống Cần Thơ, qua Sóc Trăng rồi mới tới Bạc Liêu. Và Hộ Phòng là thị trấn của huyện Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, cách thị xã Bạc Liêu 37 cây số, nơi có nhà thờ Tắc Sậy. Việc giao thông lúc ấy rất khó khăn, phải xếp hàng từ khuya tới bến xe miền Tây để mua vé xe. Có khi xếp hàng cũng không mua được vé, đường đi lại lồi lõm, hết sức cực khổ. Bà Lâm mới khỏi bệnh khó chịu đựng nổi với những chiếc xe cà rịch cà tàng. Cổ lỗ đó, đang lúc ông Lâm lo âu thì có người cháu làm trong cơ quan nhà nước đến chơi, cho biết anh ta sắp đi công tác tại Minh Hải để giao dịch mua lương thực cho tỉnh. Ông Lâm mừng quá, bèn nói với cháu cho đi nhờ xe xuống Tắc Sậy, tiền xăng ông chịu. Người cháu nhận lời vì nhà thờ Tắc Sậy nằm ngay trên đường Bạc Liêu đi Cà Mau và cách thị xã Cà Mau khoảng 20 cây số. Anh ta chở chú thím tới Tắc Sậy rồi xuống Cà Mau không có gì khó. Khi qua Bạc Liêu, xuống tới thị trấn Hộ Phòng, nhà thờ Tắc Sậy nằm cách chợ Hộ Phòng khoảng 1 cây số ở phía bên trái. Ông bà Lâm không thể ngờ được nơi ở của vị cha xứ ân nhân lại nhỏ như vậy. Đó là ngôi nhà thờ mái lợp tôn, vách ván, siêu vẹo trông đến tiêu điều. Đất nhà thờ rộng mênh mông nhưng chung quanh toàn đồng ruộng, dân cư thưa thớt. Chiếc sân đất của nhà thờ không có cổng. Vợ chồng ông Lâm xuống xe, đi vô. Một ông lão bộc, thường gọi là ông Từ, đang quét trên sân. Trông thấy khách lạ, ông Từ có vẻ ngạc nhiên vì ít khi có khách phương xa đến thăm ngôi nhà thờ này. Ông Lâm nói muốn gặp cha Sở. Ông Từ mời vào bên trong ngồi rồi mời cha. Một lát sau, vị linh mục ra, ngài cho biết ngài là linh mục Phêrô Nguyễn Ngọc Tỏ, cha Sở họ đạo Tắc Sậy. Ông bà Lâm rất ngạc nhiên, vị linh mục này trông không giống vị linh mục đã cho thuốc một chút nào hết, mà sao hai vị đều tự nhận mình là cha Sở họ đạo Tắc Sậy. Ông Lâm bày tỏ sự tình và kể mình đã gặp một vị linh mục cao lớn, tóc ngắn, gương mặt chữ điển, hàm râu cá chốt. Cha Tỏ mỉm cười, không lấy gì làm lạ, bèn dẫn vợ chồng ông Lâm qua phía bên hông nhà thờ, tới ngôi mộ của cha Diệp. Vừa nhìn thấy tấm hình trên bia mộ, tự nhiên ông Lâm quỳ phục xuống và quả quyết đây chính là vị ân nhân đã cho thuốc cứu bà Lâm khỏi bệnh. Bà Lâm cũng quỳ xuống tạ ơn ngài. Ông bà là người bên lương, không biết làm dấu thánh giá. Lúc ra về, ông bà Lâm gửi cha Sở một số tiền nho nhỏ để giúp nhà thờ, vì lúc ấy ai cũng nghèo, ông bà không có nhiều. Có lẽ ông bà Lâm là những người đầu tiên đã giúp nhà thờ.
Con là Teresa Phạm Thị Loan Phương, thuộc giáo xứ Tam Hải, thành phố Hồ Chí Minh. Xin được làm chứng nhân ơn lành Chúa ban cho nhờ lời chuyển cầu của cha Diệp nhiều ơn lạ đến với con. Xin sẻ chia đến những người đang khó khăn, bệnh hoạn và mong tiến trình phong thánh cha được thuận lợi. Con là một phụ nữ 60 tuổi, gia cảnh nghèo nàn, lao động chính nuôi con trai năm nay vào cao đẳng. Ngày 13 tháng 6 năm 2016, con bị tai nạn giao thông. Lúc này, chồng vừa mất hơn 100 ngày sau 2 năm chống chọi với căn bệnh ung thư gan. Con bị gãy cổ tay trái vào cấp cứu băng bột. Sau một tuần tái khám, bác sĩ bảo mổ và con có trình bày hoàn cảnh với bác sĩ, thì bác sĩ nói thôi khỏi 6 tuần thì cắt băng. Thế nhưng, tuần sau tái khám thì bác sĩ phán phải nhập viện mổ ngay, gãy xương trụ, di lệch nhiều để sẽ bị tàn tật và rất đau. Thế là con trốn luôn không tái khám nữa. Đến bệnh viện khác cắt bột sau 6 tuần, cổ tay sưng vù, méo lệch đau đớn như lúc bị gãy. Hàng ngày đọc kinh cầu nguyện xin Chúa mẹ cho tay con bị tật mà không tàn để con làm được việc làm may hàng gia công. Hơn 3 tháng sau, ngày 30 tháng 8 năm 2016, đang nằm nghiêng đầu thì cơn chóng mặt ập đến, đầu quay cuồng như chiếc lá giữa trận cuồng phong. Vào cấp cứu nhập viện 2 ngày, con nằm bẹp, nôn ói và nhắm tịt mắt, cắn răng đương đầu với cơn quay cuồng đó. Lúc này, con đã nghe về cha mà cũng không mấy quan tâm. Tình cờ, vào Facebook đọc chia sẻ của đứa cháu về phép lạ cha Francisco Trương Biểu Diệp thấy hay. Đến ngày 7 tháng 9 năm 2016, con xuất viện. Đêm đó, con nằm xuống thì cái đầu nó rung tưng tưng như sợi dây đàn. Ngồi suốt đêm đến hơn 2 giờ sáng, chợt nhớ đến cha liền cầu xin liên tục. Cha Diệp ơi, cứu con! Và chút xíu là nằm xuống và ngủ được. Sáng ra, vào ngay trang Facebook của cha đọc hết các ơn lành và lời nguyện. Con rất muốn xuống tắc sậy viếng cha mà không biết phải đi như thế nào. Thế là quyết định tìm ảnh cha về thờ và cầu nguyện. Trưa đó, hai mẹ con đến nhà sách Đức Mẹ ở đường Kỳ Đồng tìm tấm ảnh bé bé vừa túi tiền. Loay hoay mãi chỉ còn một bức tượng mà thôi. Chiều về, đang dùng cơm tối thì có một chị ở hội các bà mẹ Công giáo đến thăm và cho 200.000, nhiều hơn số tiền chi ở nhà sách. Nghẹn lời tạ ơn Chúa và cha, rồi mỗi ngày đọc 9 lần lời nguyện với cha. Đến ngày thứ 5 thấy bớt đau nên gọi xin chủ xí nghiệp cho may kiếm thêm thu nhập nhưng bị từ chối. Rồi tìm việc khác như bảo mẫu, giúp việc cũng không ai mướn vì lớn tuổi. 2 ngày sau, có người gọi đến chia việc cho làm và cũng không để ý cái đầu nó khỏi từ lúc nào. Bây giờ không dùng thuốc nữa vì nó làm đau bao tử quá. Mấy ngày nay mưa nhiều, trời lạnh, con lại bị teo cơ và cứng khớp. Nó đau buốt và làm tê nhức nhiều lắm. Con lại kêu cầu, cha Diệp ơi, xin cho con chịu đựng được cơn đau này, hầu đền vì tội lỗi con đã phạm. Và tự nhiên con chạy vào nhà trong lấy băng thun bó cổ tay và cơn đau giảm hẳn. Những ai từng bị đầu quay cuồng trong cơn bão và đau thấu xương vì gãy sẽ cảm nhận được sự vui mừng và hạnh phúc như thế nào khi khỏi bệnh. Tạ ơn Chúa, mẹ đã nhận lời con cầu xin nhờ lời chuyển cầu của cha. Cha đã ban ơn lại cho con. Còn một việc con cầu xin mà Chúa còn thử thách. Xin mọi người cầu cho con trai con tìm được việc làm để có thể tiếp tục đi học. Xin tạ ơn Chúa, mẹ và cha Francisco Trương Biểu Diệp. Amen. Đinh Thập Tự cảm ơn quý ông bà và anh chị em đã đón xem. Xin Chúa chúc lành cho tất cả mọi người. Và đừng quên đăng ký kênh để theo dõi những video mới đến từ chúng con.